Kalashnikov, một kỹ sư và nhà thiết kế vũ khí nổi tiếng của Liên Xô cũ, là người đã phát minh ra khẩu súng trường nổi tiếng nhất thế giới, AK-47. Viên đạn mà nó bắn ra có thể xuyên thủng tấm thép dày 10 mm một cách dễ dàng. Nhưng điều khiến nhiều người bất ngờ là viên đạn ấy chỉ nặng chưa tới 8 gram. Sức công phá khủng khiếp của nó đến từ tốc độ cực cao, 718 m mỗi giây. Điều này cho thấy, nếu vật thể đủ nhanh, thì dù rất nhẹ, nó vẫn có thể gây ra sức hủy diệt khổng lồ. Giờ hãy thử tưởng tượng, một nguyên tử, chẳng hạn như nguyên tử hydro, có khối lượng cực kỳ nhỏ, chỉ khoảng 0,000000000000000000001 kg. Nếu một nguyên tử như vậy chuyển động với vận tốc ánh sáng và va chạm với bạn, điều gì sẽ xảy ra? Khi một viên đạn xuyên thủng tấm thép, đó là vì động năng của nó đẩy các nguyên tử kim loại ra khỏi vị trí, tạo thành một lỗ hổng, chứ không phá hủy hay tiêu diệt nguyên tử nào cả. Điều đó có nghĩa là 718 m trên giây vẫn chưa đủ nhanh để phá vỡ cấu trúc nguyên tử. Chúng ta biết rằng bom nguyên tử phát nổ là do phản ứng dây chuyền không kiểm soát được trong hạt nhân nguyên tử. Trong quá trình đó, neutron đâm vào hạt nhân nguyên tử, giải phóng năng lượng khổng lồ và tạo ra thêm neutron mới. Vậy thì, để phá vỡ hạt nhân, neutron phải đạt vận tốc bao nhiêu? Có cần phải gần bằng tốc độ ánh sáng không? Thực ra, neutron gây ra phản ứng phân hạch hạt nhân được gọi là neutron nhiệt, và chúng chỉ chuyển động với vận tốc khoảng 2190 m mỗi giây mà thôi. Nghe có vẻ như chỉ cần cố gắng thêm chút nữa, vỗ tay thật mạnh là có thể tạo ra phản ứng hạt nhân, nhưng thực tế thì không thể. Nguyên tử sắt là nguyên tử khó thực hiện phản ứng phân hạch hoặc nhiệt hạch nhất trong bảng tuần hoàn, vì năng lượng liên kết của nó cao nhất. Các nguyên tử nặng hơn sắt sẽ dễ phân hạch, còn những nguyên tử nhẹ hơn sắt lại dễ xảy ra phản ứng nhiệt hạch hơn. Bàn tay của chúng ta được cấu tạo chủ yếu từ oxy, carbon và hydro, là những nguyên tử nhẹ hơn sắt, nên khi va chạm ở tốc độ cực cao, chúng có xu hướng nhiệt hạch chứ không phải phân hạch. Vậy thì, hai bàn tay cần đập vào nhau với tốc độ bao nhiêu mới có thể gây ra phản ứng nhiệt hạch? Theo dữ liệu của Viện Nghiên cứu Plasma thuộc Viện Hàn Lâm Khoa học Trung Quốc, để hai hạt nhân thực hiện phản ứng tổng hợp hạt nhân, chúng phải có vận tốc tương đối hơn 1 triệu mét trên giây, tương đương 0,3% tốc độ ánh sáng. Nói cách khác, nếu bạn có thể vỗ tay nhanh hơn 0,3% tốc độ ánh sáng, bạn có thể tạo ra phản ứng nhiệt hạch ngay trong lòng bàn tay mình. Nhưng dĩ nhiên, điều đó là bất khả thi. Tại Nga, có một thiết bị mang tên U-70, máy gia tốc hạt đồng bộ proton lớn nhất của Liên Xô. Sau 9 giây gia tốc, nó có thể khiến các hạt chuyển động gần bằng tốc độ ánh sáng. Năm 1978, nhà vật lý Anatoly Bugorsky trong lúc kiểm tra máy đã vô tình bị một chùm proton năng lượng cao bắn xuyên qua đầu. Tia hạt đi vào từ vùng chẩm sau đầu, xuyên qua não giữa và tai, rồi thoát ra ở cánh mũi bên trái. Kỳ diệu thay, ông vẫn sống sót và trí tuệ không hề bị ảnh hưởng, chỉ có một bên mặt bị liệt do tổn thương dây thần kinh. Một chùm tia hạt năng lượng cao chứa hàng triệu hạt, nhưng một hạt đơn lẻ thì có thể gây ra bao nhiêu thiệt hại. Thực tế, trong vũ trụ tồn tại vô số hạt chuyển động gần bằng tốc độ ánh sáng, gọi là tia vũ trụ, bắt nguồn từ những vụ nổ siêu tân tinh hoặc các lỗ đen khổng lồ ở trung tâm thiên hà. Nếu bạn đứng ngoài bầu khí quyển trái đất, mỗi giây sẽ có ít nhất một hạt nhân nguyên tử di chuyển với 99% tốc độ ánh sáng xuyên qua khu vực có kích thước bằng móng tay của bạn. Tuy đều di chuyển gần tốc độ ánh sáng, nhưng năng lượng giữa các hạt này khác nhau rất xa. Một hạt đạt 99,9999991% tốc độ ánh sáng có năng lượng cao gấp 280 lần hạt chỉ đạt 99,93%. Và trong vũ trụ, các nhà khoa học từng phát hiện những hạt đạt tới 99,999999999951% tốc độ ánh sáng. Năng lượng của nó cao gấp 40 triệu lần so với hạt năng lượng cao nhất mà con người từng tạo ra trong máy gia tốc. Một hạt nhỏ bé như vậy lại chứa động năng tương đương với một quả bóng chày bay 90 km/h. Các nhà khoa học đặt tên cho loại hạt này là hạt Omega. Cho đến nay, đã ghi nhận 7 sự kiện Omega. Nếu một hạt Omega va vào bạn, chuyện gì sẽ xảy ra? Trước tiên, nó sẽ va chạm với các phân tử trên bề mặt da, tạo ra các hạt mới như pion. Những pion này lại tiếp tục va vào các phân tử khác, gây ra chuỗi phản ứng dây chuyền, tạo thêm proton, neutron, electron và photon. Những hạt mới này mang theo phần lớn năng lượng ban đầu, rời khỏi cơ thể bạn, chỉ một phần rất nhỏ năng lượng được giữ lại để phá vỡ vài nguyên tử trong cơ thể. Nhưng số lượng nguyên tử trong cơ thể con người là khoảng 10 mũ 28, nên một vài nguyên tử bị phá vỡ chẳng ảnh hưởng gì cả, bạn thậm chí sẽ không cảm thấy gì. Nhưng nếu một nguyên tử va vào bạn với tốc độ ánh sáng, thì mọi chuyện hoàn toàn khác. Theo thuyết tương đối, khi vật thể tiến gần tốc độ ánh sáng, khối lượng của nó sẽ tăng lên vô hạn. Nghĩa là, một nguyên tử nhỏ bé có thể mang khối lượng lớn hơn toàn bộ vũ trụ hiện tại. Khi một khối lượng khổng lồ như vậy tập trung vào một không gian cực nhỏ như hạt nhân nguyên tử, nó chẳng khác gì điểm kỳ dị trước vụ nổ lớn, nó không chỉ đâm vào bạn, mà còn tạo ra một vũ trụ mới. Chính vì vậy, thuyết tương đối khẳng định rằng không gì có thể vượt qua tốc độ ánh sáng. Nhưng liệu điều đó có thật tuyệt đối không?
Đây là trái đất, và kia, thiên hà Andromeda, cách chúng ta 2,5 triệu năm ánh sáng. Trong khoảnh khắc, ý nghĩ của bạn có thể từ trái đất bay đến Andromeda, rồi quay về ngay lập tức. Tốc độ ánh sáng có thể giới hạn cơ thể bạn, nhưng không bao giờ giới hạn được trí tưởng tượng của bạn. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.